Trúc Khải Hoàn hớn hở bước vào trong sân, thì nhìn thấy Phương Mãnh đang ở đó, đang vác con gái mình đi dạo vòng vòng. Trúc Khải Hoàn với tư cách là một người cha, đột nhiên thái dương giật giật liên hồi. Thật không nỡ nhìn tiếp nữa mà. Được rồi, mau đặt con bé xuống đi. Để người ngoài nhìn thấy thì còn ra thể thống gì nữa. Hi hi, cẩn thận một chút nhé. Đừng để ngã, không sao đâu chú. Từ khi cháu bắt đầu cao lớn lên, trước đây hai đứa cháu thường chơi như vậy suốt. Con bé này linh hoạt lắm, cho con ném thế nào cũng không làm em ấy ngã được đâu. Ái cha, thở dài cái gì chứ, không sợ thở bay hết phúc khí trong nhà đi à. Vợ ơi, con cái lại chê anh rồi này. Bạch Nặc nhìn ông bố đang tỏ vẻ tủi thân, quay đầu nhìn Phương Mãnh một cái. Cả hai cùng bật cười rạng rỡ. Được rồi, không tủi thân nữa nhé. Tối nay ba muốn ăn gì con làm cho. Nói con nghe này, con nấu ăn ngon làm đấy nhé. Con mang về không ít đồ tốt đâu. Con có một số đặc sản mang từ dưới quê lên nữa, để Phương Mãnh làm cho chú ăn. Cậu ấy nấu ăn thực sự rất ngon. Chú ăn một lần chắc chắn sẽ muốn ăn lần thứ hai. Vốn dĩ còn muốn tận hưởng thêm chút nữa khoảnh khắc quý giá của hai đứa trẻ, nhưng mà giây tiếp theo khi con gái cũng ôm lấy cánh tay mình, Trúc Khải Hoàn không còn nén được khóe môi đang cố nhếch lên nữa rồi. Sao cũng được hết, chỉ cần là các con làm, ba đều thích hết. Bữa tối là do Bạch Nặc và Phương Mãnh cùng làm. Phương Mãnh làm chính, Bạch Nặc phụ, nói chung là cặp đôi trẻ cùng nhau làm. Bữa cơm này Trúc Khải Hoàn ăn vô cùng thỏa mãn, suýt chút nữa thì xúc động phát khóc. Ăn xong, Phương Mãnh và Tần Vũ Bân cùng Tiểu Lý vào bếp rửa bát. Bên này Trúc Khải Hoàn vẻ mặt phấn khích kéo con gái vào phòng tặng quà. Ái cha, đây đều là những thứ ba chuẩn bị cho con, nhưng đây cũng chỉ là một phần nhỏ thôi. Ông nội con tuy nghèo, nhưng trong tay bà nội con vẫn còn nhiều đồ tốt lắm. Lần trước ba về bà nội đã nói rồi, chỗ còn lại đều để dành cho con hết. Đợi khi nào con về, sẽ đích thân giao cho con. Mẹ 3 ngày trước dẫn theo cả toán phỉ trên núi, chủ động quy chính. Sau khi gia nhập đội ngũ Hồng Quân, đã chủ động nộp lên toàn bộ tài sản trong ổ thổ phỉ. Thực ra đó chỉ là một phần công khai mà thôi. Ông ngoại con nổi tiếng là keo kiệt, riêng tư còn giấu không ít đồ tốt. Lúc sắp ra đi, mới nói chuyện này với con gái độc nhất của mình. Nào ngờ con gái bà ấy khi nộp tài sản cũng lén giữ lại một phần. Hơn nữa còn không xa chỗ hốc núi ông ngoại giấu đồ. Cho đến khi kháng chiến kết thúc, mẹ ba mới lén lút một mình chạy về Đông Bắc đào đồ lên, nhưng lại không mang về kinh thành. Cả nhà họ Trúc Cu cũng chỉ có ba và mẹ ba biết. Nói đi cũng phải nói lại, bà nội con khá thiên vị. Thiên vị gì chứ, từ lúc sinh bác cả con, bà nội đã mơ ước sinh được một đứa con gái. Kết quả sinh liền một mạch 4 thằng con trai, chẳng có mống con gái thơm tho nào. Vốn dĩ đã không định sinh nữa, mấy bác của con cũng đều lớn cả rồi. Ba con đây chỉ là một sự ngoài ý muốn. Lúc đó bà nội vui lắm, tưởng cuối cùng cũng thực hiện được nguyện vọng, có được một muộn con gái muộn. Kết quả hay thật, ba con lại thành con trai út muộn của bà nội. Nếu không phải ba con là người đẹp trai nhất nhà, bà nội con đã hận không thể đuổi ba ra khỏi nhà cùng lúc với con luôn rồi. Ba có thể được cưng chiều trong nhà, thực ra cũng nhờ có ông ngoại và bà ngoại con. Ông nội và bà nội con thích nhất là người có học thức. Tình cờ là ông ngoại và bà ngoại con lại là những sinh viên đại học hiếm hoi thời đó, lại là nhân viên nghiên cứu quý giá nhất trong quân đội. Ba hồi nhỏ lại ưa nhìn, nhát gan nên cứ thích chạy theo sau mẹ con. Bà ngoại con quý ba lắm, thế là bà nội con cũng bắt đầu quý ba theo luôn. Địa vị của ba trong nhà đột ngột vượt qua mấy bác và cả ông nội con. Thực ra những thứ này cũng không phải bà nội nói cho ba biết đâu, là sau khi bà nội biết ba và mẹ con đang tìm hiểu nhau, vì quá phấn khích nên lỡ lời nói ra. Lúc đó mới biết đấy. Bạch Nặc nghe kể về chuyện của ông bà cha mẹ, gương mặt luôn nở nụ cười hiền hậu và tò mò. Đôi mắt hồ ly tinh anh cười híp lại, giống y hệt mẹ mình vậy. Nhìn mãi, viền mắt Trúc Khải Hoàn bỗng hơi đỏ lên, không muốn để con gái cũng buồn theo. Liền vội vàng hít một hơi thật sâu, tiếp tục kể cho con nghe chuyện của các trưởng bối trong nhà. Nhưng mà bà nội tuy nói là thích nhất mẹ con và ba, nhưng đối với mấy thím của con cũng không tệ chút nào. Mẹ con từng nói, bà nội là một người mẹ chồng rất tốt. Các thím của con ai nấy đều rất tốt, đối nhân xử thế hiền hòa, hiểu lễ nghĩa, nhưng cũng có sự bướng bỉnh của phụ nữ thời đại mới, cùng với sự kiên cường của một nữ chiến sĩ. Theo lời bà nội con nói, 5 cô con dâu này của bà đều là bảo bối do nhà họ Trúc Tích Đức mà có, nhưng bà vẫn thích nhất là mẹ con, cho nên đồ để lại cho mẹ con là nhiều nhất. Không chỉ có vậy, bà nội lúc đó còn nói, nếu ba và mẹ con sinh được một đứa con gái, chỗ còn lại trong tay bà đều sẽ để lại cho con gái chúng ta làm của hồi môn. Thế là cứ để lại mãi đến tận bây giờ, chỉ chờ con đến lấy thôi đấy. Bạch Nặc nghe xong những lời này, cẩn thận nhớ lại một chút. Đột nhiên trong sâu thẳm ký ức xuất hiện 2 chiếc giường gỗ lim đỏ lớn. Chiếc giường đó nằm trong mật thất cơ quan dưới hầm nhà. Lúc đó mẹ đã ghé tai cô nói nhỏ rất nhiều lần, hình như vì sợ sau này sẽ không còn cơ hội để nói cho cô biết nữa. Lúc này Trúc Khải Hoàn đang cúi đầu mở một chiếc hộp sắt hơi cũ ra.
không hề chú ý đến sắc mặt của con gái, đổ hết đồ trong hộp sắt lên giường. Con gái, những thứ này đều là ba cho con hết. Có vui không? Bạch Ngọc liếc nhìn đống đồ bị đổ trên giường. Theo bản năng định cầm lấy chiếc hộp sắt đựng những thứ này trước đó. Kết quả là lão Trúc nhà cô lại với vẻ mặt căng thẳng ôm chặt chiếc hộp sắt vào lòng. Con gái, cái hộp này không cho con được đâu. Đồ bên trong đều là của con hết. Con đừng nhìn chằm chằm vào cái hộp của ba nữa. Con xem những thứ này đi. Ngoan nào, đây là món quà mẹ tặng ba. Năm ba khoảng 6-7 tuổi đấy. Là một hộp kẹo sô-cô-la mang từ nước ngoài về. Ba nhớ hình như là người họ hàng xa nào đó của nhà họ Ngụy mang về thì phải. Chỉ có mỗi một hộp này thôi, mẹ con còn chẳng nỡ ăn. Lúc đó ba còn nhỏ, đặc biệt thích ăn kẹo. Bà ấy ôm hộp kẹo chạy đến nhà ba rồi ấn vào lòng ba. Lúc đó có một người bạn ở ngay cạnh muốn giành lấy. Kết quả còn bị mẹ con tác động vật lý một trận đấy. Tác động cho tên đó mặt mũi sưng vù. Chỉ tay vào mũi tên đó bảo, sau này còn dám cướp đồ của tôi thì sẽ còn bị tác động nữa. Ba đã nghĩ kỹ rồi, đợi sau này ba già đi, con cứ trực tiếp cho ba hóa thân, rồi bỏ cho cốt của ba vào chiếc hộp này, đem chôn cùng với mẹ con. Đây là món quà đầu tiên mẹ con tặng ba đấy. Đợi đến khi xuống dưới đó ba sẽ nói với bà ấy là ba vẫn luôn giữ gìn nó, thật cẩn thận. Vâng, con nhớ rồi, nhất định sẽ không quên đâu. Ba ơi, nhiều tiền thế này sao? Ba con tìm 10 mấy năm không về. Nhưng phụ cấp và tiền thưởng thì chưa bao giờ bị cắt. Chỉ là tư liệu bị ẩn đi thôi. Bộ phận phát số tiền này đã đổi sang một bộ phận bí mật, chuyên phụ trách mảng này mà thôi. Ba vừa sinh ra chưa đầy 2 năm, đám giặc lùn chính thức bắt đầu cuộc chiến tranh xâm lược. Ba ở quê sống với cụ nội và cụ bà vài năm, cho đến khi đơn vị của ông bà nội con đã tương đối ổn định. Lúc này mới đón ba sang đó. Năm 12-13 tuổi, ba đã lén đi theo bác cả ra chiến trường. 16 tuổi bị mẹ con ép đi thi trường quân đội. Nhưng nói về đi lính, thực ra 12-13 tuổi đã bắt đầu làm lính nghĩa vụ rồi. 2 năm sau mới có ngày hôm nay. 20 tuổi nhận nhiệm vụ rồi rời đi. Lúc đó ba con đã là tiểu đoàn trưởng rồi. Đến nơi nhận nhiệm vụ, vì trung đoàn trưởng tiền nhiệm chẳng may mất, phó trung đoàn trưởng nhận lệnh lúc nguy cấp, thăng chức lên trung đoàn trưởng. Vị trí phó trung đoàn trưởng này rơi thẳng lên người ba. 16 năm sau đó, tuy chức vụ trên bề mặt vẫn không thay đổi, nhưng quân công thì cứ liên tục được cộng dồn. Những năm sau đó tuy ngồi vị trí trung đoàn trưởng, nhưng hưởng lương cấp sư đoàn, nay lại còn có đủ loại phụ cấp và tiền thưởng. Ở nơi rừng sâu núi thẳm đó muốn tiêu tiền cũng chẳng có chỗ tiêu. Cứ thế tích lũy từ năm này qua năm khác. Chỉ dựa vào số tiền tiết kiệm 10 mấy năm này, ba có thể đưa con về nhà họ Trúc chúng ta, làm người giàu nhất trong Phạn 6 gia tộc rồi. Nhưng chuyện này chúng ta không được nói cho ông nội và bác cả biết đâu nhé. Con nghe ba đi. Chuyện nên ăn bám thì vẫn phải ăn bám thôi, không thể để ông nội và bác cả của con vì thế mà mất đi động lực nỗ lực phấn đấu được. Bạch Nặc nhìn ông bố đang dạy mình cách ăn bám như thế nào, cười đến là khó tả. Nắm chặt 3 cuốn sổ tiết kiệm này, cuối cùng nhận lấy 2 cuốn trong số đó, đem cuốn cuối cùng hơn 3 vạn nhét vào tay Trúc Khải Hoàn. Ba này, đây là tiền mẹ để lại cho ba dùng để nuôi con mà. Ba đưa hết cho con một lúc thì sao gọi là nuôi con nữa chứ? Vẫn nên để trong tay ba thì hợp lý hơn. Sau này lúc nào rảnh rỗi cho con ít tiền tiêu vặt là được rồi. Được, vậy nghe theo cô con gái lớn của nhà ta. Sau này hàng tháng ba sẽ cho con tiền tiêu vặt, được không? Đúng rồi ba, thực ra con cũng có nhiều tiền lắm. Trước khi bà ngoại vào viện nghiên cứu, đã đem cổ phần của nhà họ Nam công xưởng hợp tác với quốc gia chuyển hết sang tên con rồi. Con 80% bất động sản đứng tên bà ấy cũng chuyển cho con luôn. Bản thân con với một xưởng cơ khí ở Đông Bắc cũng có hợp tác chia hoa hồng. Mỗi năm đều nhận được hơn 30 vạn tiền hoa hồng đấy. Con gái của ba giàu thế sao? Lúc đó, con chính là người thừa kế chính thức của nhà họ Ngụy, có tên trong gia phả nhà họ Ngụy đấy. Ông nội còn nói đồ của nhà họ Ngụy đều là của con. Đồ của nhà họ Bạch lúc đó đã chia làm 2 phần rồi. Bác cả 1 phần, mẹ con 1 phần. Phần của mẹ thì bà ngoại cũng chuyển cho con rồi. Bà ấy còn nói nếu sau này anh trai con không nghe lời mà rước một cô vợ đánh đá về thì phần trong tay bà cũng sẽ đưa cho con luôn, để anh trai đưa vợ ra ngoài tự lập nghiệp. Con sẽ phụng dưỡng bác cả. Đây tuyệt đối là chuyện mà bố vợ và anh vợ ba có thể làm ra được. Vậy còn anh trai con thì sao? Anh ấy nói thế nào? Anh trai á? Anh trai khóc to lắm. Sau đó quyết định đời này không thèm kết hôn nữa. Anh ấy thấy mình không có đầu óc quản lý tài sản, dự định giao hết cho con đại diện quản lý. Sau này không có tiền tiêu thì sẽ đến ăn bám cô em gái này. Không biết anh trai giống ai nữa. Thiên phú về kỹ thuật của nhà họ Bạch không thừa kế được chút nào. Thiên phú kinh doanh của nhà họ Ngụy lại càng không có. Bác cả cứ luôn nói anh ấy tứ chi phát triển, là một kẻ võ biển đầu óc đơn giản. Chuyện này mà đặt vào thời của cụ Cố, kiểu gì cũng có thể đi giúp nhà họ Bạch mở ra một tiền lệ cho võ Trạng Nguyên. Ba lại thấy anh trai con thực ra rất thông minh đấy.
Tự mình quản lý tài sản phiền phức biết bao. Trong nhà có một con búp bê vàng, cứ nằm đó mà ôm ăn bám, chẳng phải thoải mái hơn nhiều so với việc lao tâm khổ từ kiếm tiền nuôi gia đình sao? Ba nói có lý ạ. Bên phía Bạch Nặc, vừa mới sắp xếp xong đống tiền mặt này, Phương Mạnh đã bước vào, đứng trước mặt Bạch Nặc với vẻ đáng thương. Bảo bối, có thể cho anh 5 đồng không? Em nhớ hình như một tuần trước, vừa mới cho anh 10 đồng tiền tiêu vặt mà. Lão cha bàng đánh cược với trung đoàn trưởng của một trung đoàn khác. Thua rồi, tiền cược là một chai rượu ngon. Kết quả là chai rượu đó sớm đã bị anh và Kim Tử Thành lén uống sạch rồi, còn cháo bằng nước trắng nữa. Kim Tử Thành hôm qua nghe ngóng được một vị lão tiên sinh, chỗ đó vẫn còn một chai, nhưng vị lão tiên sinh đó nói chai rượu đó phải lấy 20 đồng, cộng thêm 20 cân phiếu lương thực mới đổi được. Không mặc cả, anh và Kim Tử Thành tìm anh em gom góp lại, cuối cùng vẫn còn thiếu 5 đồng nữa. Đứa trẻ này sao mà thảm hại thế không biết. Có mấy đồng bạc mà cũng phải nghĩ cách giả vờ. Đáng thương với đối tượng như vậy, chẳng giống ba chút nào. Hồi trước ba đã sớm giao hết tiền cho vợ quản lý rồi. Vợ ba mỗi tháng cho hẳn 30 đồng tiền tiêu vặt nhé. Sống tốt hơn thằng nhóc này nhiều. Trúc Khải Hoàn trong lòng đắc ý vô cùng, ánh mắt nhìn thằng nhóc thối kia, cứ như là nhìn từ trên cao nhìn xuống vậy. Nhưng khi nhìn thấy con rể cầm tiền chạy vội ra ngoài, vẫn không nhịn được mà đi theo ra. Phương Mạnh nhét 10 đồng mà đối tượng cho, cùng với 2 đồng mà nhạc phụ tương lai lén nhét cho vào túi, hớn hở đi ra khỏi cửa. Kết quả 1 tiếng sau, lại ủ rũ quay về. Bảo bối ơi, cầu xin em đấy. Lại làm sao nữa rồi? Kim Tử Thành mang rượu về rồi, nhưng bọn anh không vào được văn phòng của lão cha bàng. Lão già đó gian xảo lắm, khóa cửa thì không nói, lão vì đề phòng bọn anh vào khoáng đồ. Trên cái cửa đó không biết chừng có bao nhiêu cái bẫy đang chờ bọn anh đâu. Trực tiếp gõ cửa đi vào đi, ước chừng ngày mai mấy người bọn anh chẳng ai chạy thoát được đâu. Ái cha, khẽ thở dài một tiếng, quay người đi ra phía cổng sân. Phú Quý, Hoa Hoa, hai đứa ở nhà trong nhà, không được ra ngoài biết chưa?